Nguyên nhân dẫn đến vụ thanh niên mực một nắng bị chị gái múc bang ở hầm giữ xe. Tối 26 tháng 8, chị Hằng 28 tuổi cho biết, sự việc xảy ra tại một phòng tập ở khu Thượng Đình. Khi xuống nhà xe, chị chạm mặt một thanh niên lạ đi từ ngoài vào. Người này buông lời nói không hay chỉ vì tôi mặc áo gym. Tôi phản ứng lại bằng lời nói thì hắn ta tiến đến và bất ngờ tương tác tôi. Bị tác động vô lý, chị Hằng tỏ ý phản kháng. Nhân viên bảo vệ tại chung cư và người bạn đi cùng can ngăn nên cô đã định lên xe ra về. Tuy nhiên, người đó tiếp tục buông lời lẽ không hay và thế là có màn múc bang mực một nắng.